Mới ngủ lại chưa bắt cướp. Chưa bắt cướp đừng có đăng lên đi. Và nó cắt tóc nữa. Tóc ngáo trời nó không muốn. Nãy tính nhuộm tóc đen này. Anh chưa kịp nhuộm. Mới ngủ dậy. Mới ăn cua bự. Cả cua với tóc kim. Thì bây giờ rehearsal bài nào chị? Chón em giàu tiếng. Có ai vào thúc nhuộm? Thúc nhuộm tóc đen đấy. Sao vậy? Hả? Tóc hồng á hả? Tóc hồng chơi son lấy này. Anh hỏi coi đây có bạn nhiều bạn Phan Thái. Ở đây có trời ơi, anh ơi, anh tiếng Việt em hỏi tiếng Thái sao người ta hiểu được? Anh hỏi để ý là em hỏi để em Anh sao rồi? anh cứ giao lưu với bạn bây giờ nếu mà có bạn tiếng Thái nhiều em dịch tiếng Thái cho. Anh nói điện thoại cho phun lên cái gì nhỉ? Anh phải nhớ. Phun sao đi bài khác? Có. Anh Sabadi ạ. Sao Sabadi đâu ạ? Đây, một Sabadi, hai Sabadi, ba người. Không, hình như có. Phun Sabadi đi bài khác. Có bạn có mẹ không mà? Đó là từ tiếng gì vậy? Thì tiếng Việt, đúng rồi. Khun Kim Lửa Nhân Phật. Mơ bạn mơ nữa hả? Có hai, có ba người. Đây có ba bạn có theo về bạn đi Kha. Selamat Ikram. Yang song saksi. Chắc em cùng sân khấu cho anh Việt không? Anh muốn đưa với bạn không? Em vừa là em hát xong anh Việt là tiếng Thái hả? Bây giờ anh Tôi tưởng là anh hát câu xong kiểu chói em vào tim ta. Dường như ta lại thấy tâm tình tôi ra. Ok, hôm nay là theo cái tin của mình là vậy hả? Ok, khác rồi. Không có chọn bạn. Đúng rồi. Music. Hát xong mọi người ạ. Hát rồi. Nhưng giờ sạp xí quay lưng xa ta hai người đi. Chẳng còn tương lai lắm anh như trong cơn mơ. Lúc em vẫn ngây thơ hứa xong lại thế anh ơi em sẽ quay trở về. Giờ thì xem môi nước mắt đang buông từng cơn đang có hai yêu lấy em. Nói đi làm gì không giữ nước mắt đừng tin thôi thì ngầm thấy đắng đi. Đừng nói bao câu ngọt ngào làm thấy cho anh lọt vào và rồi lại đi. Anh tôi được không ơi? Mọi chuyện là do em đã không tin em đừng xem. Đừng vì một phút vô đừng mà tìm đến thế này. Chẳng phải rằng đó là điều em vẫn rồi với chuyện đời kiếm lấy hai những giấc mơ. Điều sẽ xin đi hát. Mọi chuyện là do em đã không tin thôi kệ đi. Đừng còn đừng cố lôi lên vào trong nhớ mơ. Chẳng phải đã muốn em biến mất đi cho rồi. Hay là muốn có ai đang trong đời rồi nhé đi yêu em. Nhưng sao em cứ đi không sẽ phải quay lại tìm em. Hiểu quá vấn đề có còn lại bây giờ làm gì trời đây nói em đi. Giờ thì ai lau nước mắt em trong cơn say giữa cơn đau lại. Đừng rơi vực sâu em ơi không quá anh được đâu. Đừng nhìn anh với ánh mắt long lanh bởi như chẳng có tội tình gì. Làm gì cũng giữ lúc đừng tin thôi thì ngầm cay đắng đi. Đừng nói bao câu ngọt ngào làm anh cho anh lọt vào và rồi lại đi. Tôi mọi chuyện là do
thấy có bạn kia vào anh chào đón không? Mọi người ăn gì chưa? Chưa ăn gì nữa? Đem súp cua ra mọi người. Là ăn chưa ăn gì thật hả? Thật luôn. Thật. Trời ơi, sáng rồi chưa ăn sáng luôn hả? Chưa. Thương quá. Hả? Em ăn rồi hả? Rồi. Cũng chưa ăn. Cũng chưa ăn. Sáng giờ nhá, sáng giờ là chưa ăn cái gì luôn. Mới ngủ dậy. Súp cua phong chụp cho đẹp thôi. Cái tô súp bây giờ đâu? Có cánh gà. Trong cánh gà hả? Nhầm, tưởng trong cánh gà thì có đồ ăn nhiều lắm. Music tặng nào là cánh gà này, súp cua này, cái gì nữa ta? Hả? Ok rồi. Có chung nhiều music tặng bộ mà. Có gì nữa ta? Hết rồi, hết chuyện. Hả? 16 tiếng đúng không ạ? 18 tiếng nhầm, xin lỗi em. Hả? Nói tiếng Anh đúng không? I love you. Anh biết một câu đó. Hả? Yeah, it's you. Anh tiếng Anh I like 10 chấm. ผมอายุ23 ปีครับ Em dịch anh dịch đúng không? Anh dịch đi, anh thể hiện đấy. สวัสดีครับผมชื่อว่าผมมาสลินครับผมอายุ23ปีครับผมชอบอาหารครับผมชอบคนไทยครับผมชอบมิวสิกครับโอเค Cho các bạn mình là Quanh Hùng Master D, mình 20 tuổi 23 tuổi. Mình thì mình đã thích ăn đồ ăn Thái, mình rất thích là nước Thái Lan. Dạ rồi anh tiếp đi ạ. Thì con nhớ Anh ơi em nhanh quá em không kịp. thì đúng đó, anh dịch đúng đó, anh không thì không sai câu nào luôn á. Có cái Rắc La Thơ thì dễ quá rồi, Rắc La Thơ là anh biết rồi đó, anh quên anh dịch mà sao anh không biết được. Rắc La Thơ thì là anh yêu em đó. Hả? Tên người mấy? Tên ngàn máy là Anh thua rồi. Tên ngàn máy là cách mình cưới nhau nha. Mình cưới nhau đi là tèn ngang. Tèn ngang. Tèn ngang mấy? Là cách hôn nhau mình cưới nhau không? Music tèn ngang mấy? Nha. Tèn ngang, wow, hay nha. Đáiครับ có đái không? Cũng có đái. Cũng được, tôi cũng được. Không anh ơi, được lắm, không cũng được. Không là gì, có chỉ con là cũng á. Con là cũng hả? Con là cũng, còn nếu mà được thì là đai thật. Đaiครับ. Nhưng mà bây giờ em có đai mà được lắm được không? Không được hả? Không được, kiểu như là nếu mà có chữ con thì Thế là cái mây bị đai của em là sai thôi. Cái mây bị đai của em á, qua Thái là người ta bảo sai đó. Cái mà nhắm mắt lại không vào đai. Nhớ em không thấy cái gì mấy nữa cái này. có tên là mấy đai hoặc Mây đai, bảo sao? Mấy người dạy tiếng Thái bảo president quá trời. Còn nói Hùng ơi, làm sai rồi. Nhưng mà em nói là thì mình kiểu gọi là sao ta, thì chia sẻ một chút là mọi người hiểu cái từ Hồng bé ơi không? Hồng bé ơi thì đâu có trong đúng rồi, thì em tự chế ra mây bị đai luôn. ผมกำลังแชร์ถึงเรื่องที่แบบเนื้อเพลงที่แบบมีคำว่าไม่ได้คนไทยหรือว่าคนที่เรียนภาษาไทยเขาบอกว่าอันนี้มันไม่เข้าใจไม่ผิดมันผิดภาษาไทยของไม่มีว่าไม่ได้ มันมีแค่ว่าไม่ได้ครับแล้วก็เขาบอกว่าในการทำนองแบบนี้ภาษาเวียดนามมันก็มีแสดงบ้างเพราะว่าภาษาเวียดนามมีคำว่าอะไรนะมีแสดงว่าแบบไม่ได้อะไรคนไทยก็อาจจะเปรียบเทียบบ้างก็ได้ครับ Là anh tả tiếng Việt đi ạ. Thôi, hay quá. Cảm ơn anh. Thì thật ra là lúc đầu á, thì em cũng suy nghĩ là mây mì là không có đúng không ạ? Dạ. Mây đai là không được. Dạ. Thì mây mì đai là không có được. Dạ. Nhưng mà đó là sai. Dạ. Tại vì tiếng Việt của mình á là không có được, nhưng mà thật ra cái chữ có đây là chữ đệm thôi. Còn tiếng Việt gì chẳng hạn như là không được. Vậy là đủ rồi. Thì tiếng Thái như đó là mấy đai là đủ rồi ạ. Không. Em sai đúng không? Anh là thầy giáo, anh muốn phạt em không ạ? Dạ. Gì hả? Anh còn hỏi em gì đây, muốn phạt anh gì mà mấy bạn muốn phạt anh hồn không? Phạt cái gì? Trói hả? Trói lại. Từ từ, tí nữa có mấy bạn bảo bây giờ mình làm một cái trói em lại thật to đi. Ở đây là toàn là music hết đúng không? Thì chắc chắn là phải hùng bài rồi.
Hùng đi giết mà dạo này Hùng đi giết mà Hùng cảm thấy là kiểu mọi người thuộc mỗi 2 câu thôi. Hùng bị buồn á, bị tuổi hơn á. Thì hôm nay music chắc chắn là Hùng tin tưởng là bây giờ chỉ cần là thử nhá. Sao xỉu nè? Không thuộc à? Không thuộc nói không thuộc đi. Wow. Thuộc không hả? Thuộc không? Thuộc nhá. Anh thì sơ sơ, anh thuộc chứ. Giờ hả? Don't care, chơi dễ. Cho em lại không, sai. Ok, cho em vào. Dường như ta lại thấy tâm tình tuôn ra. Ngày hôm qua nó nhớ quên vào tim ta. Và hôm nay nó lớn lên nhành lên hoa. Có nỗi buồn nông lên mà nó thậm chí chung ngự bao đêm. Để mình xin em bán nên là anh quên. Thì lẽ là say một thoáng môi mềm. Cho em lại. Một bài á, nhưng mà có bạn áo xanh, với chị áo xanh là không thuộc à. Mặc đồ đều không? Không thì em bỏ đi để lại anh giờ sâu trên đi. Cho em lại yêu em vẫn điên dại. Cho gửi đầu môi em xin đơn ngôi một đời. Sao đi khi tâm tư em dối bời. Đừng
không? Sáng mới dậy chưa mở rộng hát được không? Hả? 10 điểm không có nhưng. Anh Môn anh hả? Anh Môn em. Có từ Môn rồi còn tươi rồi. Tươi. Đậu tươi. Cọng khô. Môn nhưng mà từ bắt nguồn từ đâu ta? Pháp Kiều. Pháp Kiều hả? Pháp Kiều tổng theo đây nè. Môn hả? Môn. Nghe như từ tới khoai môn. Vai gì? Miếng cua này mà. Miếng này miếng cũ miếng mới đi. Miếng gì mà trải cái này là cũng học rồi. Hả? A Sậu là ông xã chân xã. Ủa em ơi, ông xã chứ. Nói tiếng miền Nam hả? A Sậu ông xã. Gì đó hả? Sao? Học tiếng Thái hả? Dạ. Tới giờ học tiếng Thái hả? Rồi ok, em đếm được sòng sập xỉ đi anh chạy vào. Mình chuẩn bị cho những tiết mục của chúng ta. Ok, em đếm đi. Dạ. Đếm được sòng sập xỉ đi anh. Được sòng sập xỉ hát sòng sập xỉ. Hai ba một người nhé, cùng lấy sức kính mình ra khỏi thực sung với mọi người. Giờ mới được là tóc ta là biết nữa. Chưa bắt cơm thì cái mặt tình đâu bắt cơm. Thật. Nãy mới ai kêu nóng phúng trắng quá. Hôm qua đi diễn. Từ anh từ cho anh 1 phút tâm sự đấy. Hôm qua đi diễn ở Vạn Dặm, cảm ơn. Cảm ơn. Mở ở đây ạ. Mở đây. Mở luôn. Mở đi. Nướng xong sao xí. Lớp yêu thương tặng Hùng chúc Hùng sinh nhật vui vẻ, mạnh khỏe. Biết là bây giờ Hùng cũng đã lớn rồi, 20 tuổi rồi. Thì thôi, chàng trai mét 8 sinh nhật vui vẻ nhé. Cảm ơn Hùng. 1m83 lúc đó chưa bao giờ 83 là bao giờ độ, còn 1m8 là đi Chưa độ. Thì cái gì là em cũng thật sự là 1m8 là chưa, anh mét mấy? Anh mét 8 hả? Anh sao? Anh có thể mét 8 được, anh chắc chắn luôn. Anh ơi, đừng đến gần em. Anh Hùng ơi, thầy giáo gọi anh Hùng ơi. Alo anh Hùng, thầy giáo gọi. Em ra đây cho em bây giờ. Chôn Việt Nam. Chôn Việt Nam. Trời đất ơi.
Cái này em mượn tải giúp anh FIFA đó. Các bạn. Nãy chưa nói biết hôm qua nói không rồi. Hôm qua đi diễn ai nói ông tôi đánh phấn mà mặt trắng bóc, da trắng tự nhiên nha, không xài cầm đồ, thế là mọi người.